mười phương tam thể Phật tạo thành thiền, nói không đức phục phiền thiên, nguyện là con hào lòng càng tạo đào giữa biển thân sinh. Con đại bước những bước đi trong tình lặng, diệu hành tâm bảo hiểm đức từ con, để lắng nghe âm đức sâu đầy, con đã bỏ từ mẹ ra xuôi đường. Đi khắp thế gian không ai tốt bằng mẹ, vẽ hành cuộc đời không ai khổ bằng cha. Nước biển mênh mông không đông đầy tình mẹ, mấy trời lòng lòng có phù hiểm công cha. Tần tạo số không mẹ nuôi con khôn lớn, mang cả một thân gầy cha che chở đời con. Con lớn lên theo tháng ngày, biết ăn biết nói mẹ ngày càng lo. Lo con biết được ấm no, lắng hay mẹ chiều sao cho con lành. Đến khi con đã trưởng thành, đã đi tìm kiếm mỏ xanh của đời, cha mẹ ơi người chẳng nghĩ ngơi, cho con cho cả cuộc đời nhớ thương. Thế nên Phật dạy, khi con người vì công sinh dưỡng, từ nay mình khỏe khổ sống tươi, chiều nắng mùa tối như vậy, đến sang miền quốc ơn đầy học đâu. Có những ai còn cha với mẹ, xin đừng làm người mãi tổn thương. Trái tim kia dù phải mỏi mòn, vẫn khoái khóc có lòng người con trẻ. Ngày nay bên dài đất này, thương cha rửa mẹ, con không thay bằng lời, thay bằng ý chí kiên cường, bằng con đường nào sáng ngời tối tăm. Con lại bước diệu hành quán bảo thiền, để lòng mình thấy thả Phật bình yên, để lòng con nhớ ngài hộ thiên, vương chỗ nào muôn đời bất thiện. Đã tuổi lâu con tham sân trước ngà, quên hẳn buồn về tình ái si mê, tu tâm lục đạo tham dư về nào để tháo hôn hồn, bất hiểu mẹ cha quên ơn quên đức hồi niệm hồi. Trời thao về rồng nên nhờ Phật tổ căn nhân xuất hiện, dù lòng lắm mặt chỉ đổi như mờ đờ, lần hồi vô lan những vật thành tâm cũng trường tá thờ. Nguyện cầu cha mẹ phát cảnh tòa đầy, theo phương hiểu hành nhớ nghĩa thân sinh, con nguyện quên mình theo lời Phật dạy, đền ơn cha mẹ. Con lại bước diệu hành quán bảo thiền, để lòng mình thanh thản tâm bình yên, để lòng con mãi mãi khắc sâu thêm bao của lời đầu hành soi mới. Với sự cách lữ hành trong cõi thể, mãi lang thang cho mình cả bao đời, rồi tự sinh sinh từ nẻo luân hồi, trong tam giới kiếp này rồi kiếp khác. Vì vô minh nên ta gây đau tội ác, tội đam mê dục lạc chúng trần ai. Khổ thân ta nên vì muôn loài, tội phật hiểu bao đời ta đã tạo. Nay tổ bộ bị đau lòng thì lạ, dục cản trường như hạt như ta. Tội mình có nỗi than vãn, làm sao đã đạt muôn ngàn ơn sâu. Con chỉ biết dập đầu sám hối, thiếu công ơn trời. Amen.
giờ này thì nhốt ngài sẽ chỉ thành công kính đào tạo thánh tình tăng bảo trang nghiêm giữ lòng lân mật nhất tâm hồ hiền tại kiếp mẹ cha quá khứ hiền tiền đầy đủ tiền thiên mưa thảo thường gần trong thành phật quả được con các đức như lai khắp cõi hương công từ bi gia hộ được con tôn nhà đại hiếu hồng thiên từ bi an lập quan sát đạo tràng chứng minh cho lòng thành của chúng con. Con lại hứa là hiếu hành, con lại hứa những vật đi trong tình lòng để lòng mình thanh thản thật bình yên, để lòng con tâm vẻ tâm thương xin hủy cha lành lời ước nguyện với người khách chữa lành trong cõi thế mãi lang thang vô định nhà bao đời rồi tự sinh sinh tử kéo luân hồi trong ta sự xoay đi rồi chuyển lại vô được biết ta sống trong bồ sứ mẹ còn nhiều hơn việc cả khắp đủ chương hãy dừng lại với màn đêm tóc tội hãy thắp lên bước về tuyệt vời hãy chưa cũ muốn lời và loài không ai ngoài nguyện cuộc nhất bàn mẹ cha ta có xa gần trên vũ trường văn tỏ khắp mười phương nhờ ơn thiên đất mẹ quà cái lòng cho cái lòng cho phòng nữa thôi, cho đấy.